Được rồi, chúng ta hãy cùng lao ngay vào bài phân tích chứa đầy sự bí ẩn và cũng cực kỳ hấp dẫn này nha. Hôm nay, chúng ta sẽ bóc tách xem bằng cách nào mà một nhà thơ, một học giả từ tận thế kỷ 16 lại trở thành người nắm giữ mã khóa tối thượng, khiến cho các cơ quan tình báo hiện đại phải đau đầu giải mã. Và nói rõ luôn, đây hoàn toàn không phải là chuyện cổ tích hay truyền thuyết dân gian đâu. Đây là những ghi chép lịch sử thực sự về trạng trình Nguyễn Bình Khiêm cùng những lời tiên tri xuyên thế kỷ của ông. Chúng ta hãy cùng quay ngược thời gian một chút, thả mình vào đúng bầu không khí nghẹt thở của tháng 4 năm 1975. Các bạn cứ thử hình dung, giữa lúc Sài Gòn đang đứng trước những biến cố lịch sử khổng lồ, thì đột nhiên một câu thơ kỳ lạ từ 500 năm trước lại xuất hiện chỉnh hình trên các mặt báo. Hồ binh bát vạn nhập Tràng An. Điểm đáng kinh ngạc nhất ở đây là gì? Đó là cả tình báo CIA của Mỹ lẫn lực lượng giải phóng quân lúc bấy giờ đều đang cuống cuồng tìm cách giải mã ý nghĩa của nó. Tại sao một câu thơ cổ kính lại có sức nặng khủng khiếp đến thế ngay giữa một cuộc chiến tranh thời hiện đại? Thật ra, điều thú vị nhất nằm ở chỗ chúng ta đang đóng khung những văn bản cổ xưa này. Người xưa không coi sấm chỉ đơn thuần là thi ca hay văn học nghệ thuật đâu. Trong lịch sử, chúng được xem là những công cụ tuyệt mật, nguy hiểm đến mức chính quyền phong kiến và thực dân phải liệt ngay vào danh sách quốc cấm. Khủng khiếp vậy đó. Người dân thời đó thậm chí phải giấu những cuộn giấy này tận trên mái nhà hoặc chôn sâu trong chung vại để không bị tóm. Sấm chuyển, thực chất, mang sức mạnh định hướng tâm lý và thay đổi hoàn toàn cục diện lòng người. Và bộ óc thiên tài đứng sau những lời sấm đó chính là Nguyễn Bình Khiêm, hay chúng ta vẫn quen gọi là Bạch Vân Cư Sĩ. Cần phải đính chính ngay điều này, những dự đoán của ông hoàn toàn không phải là ba cái trò bói toán ma thuật hay đoán mạt lung tung, tuyệt đối không. Chúng thực chất là kết quả của một quá trình tính toán vô cùng khắt khe dựa trên dịch lý và toán học thái ất. Nói cách khác, ông đã dùng logic triết học phương Đông về sự biến đổi kết hợp với chu kỳ vận hành của các vì sao và quy luật xã hội để thực sự tính ra các khuôn mẫu của lịch sử. Nhìn lướt qua dòng thời gian này, chúng ta có thể thấy rõ con đường kỳ lạ của vị hiền triết. Sinh năm 1491, đỗ trạng nguyên muộn vào năm 1535. Và rồi, chỉ sau 7 năm làm quan, ông dâng sớ chém lộng thần không thành, sau đó quyết định cáo quan về ở ẩn luôn. Từ một vị quan chóc bu của triều đình, ông lui về lập am Bạch Vân, trở thành một ẩn sĩ. Nhưng chớ trêu thay, chính trong sự rút lui xa lánh bụi trần ấy, ông lại trở thành người kiến tạo vương triều tối thượng, một nhà địa chính trị kiệt xuất, ngay giữa bối cảnh khoảng trống quyền lực khổng lồ của thế kỷ 16. Tiến tới phần tiếp theo, lời sấm Hoành Sơn, 8 chữ chia đôi một đất nước. Bây giờ, chúng ta sẽ xem tầm nhìn chiến lược về địa lý của ông đã định hình tấm bản đồ Việt Nam hiện đại một cách thực tế như thế nào. Trọng tâm của câu chuyện này chỉ gói gọn trong đúng 8 chữ hàm xúc, bối cảnh lúc đó rất căng thẳng. Nguyễn Hoàng, một quý tộc đang bị dồn vào chân tường, vô cùng kinh hãi vì lo sợ bị chính anh rể của mình ám sát, đã phải bí mật sai người đến xin lối thoát. Vị hiền triết của chúng ta không hề nói thẳng, ông chỉ lặng lẽ dắt sứ giả ra hòn non bộ, chỉ tay vào đàn kiến đang bò và ngâm câu: Hoành Sơn nhất đại, vạn đại dung thân. Và bâm, 8 chữ tưởng chừng bâng của ấy lại chính là bản thiết kế chiến lược sinh tồn vô giá. Qua đó mới thấy sự sắc bén khủng khiếp trong lời khuyên của Trạng Trình. Ông hoàn toàn không xúi giục hai bên mang quân ra chém giết nhau. Ngược lại, chính lời khuyên mang tính trung lập này đã mở đường cho chúa Nguyễn xin vào trấn thủ Thuận Hóa, chính thức khởi đầu cho cuộc Nam tiến vĩ đại, đưa đất nước mở rộng về phương Nam. Nhờ nghe theo lời sấm này, đất nước bị chia thành hai thế lực đối trọng, đàng trong và đàng ngoài, nhưng lại duy trì được thế cân bằng quyền lực trong suốt 200 năm dòng giá. Một nước đi thực sự làm thay đổi cuộc chơi. Chuyển sang phần 2, vũ khí hóa sấm truyền và cách giải mã các cuộc chiến thế kỷ 20. Phóng nhanh qua vài thế kỷ, chúng ta sẽ thấy sự mơ hồ đầy ẩn ý của ông dường như đã dự báo chính xác những cú sốc địa chính trị hiện đại ra sao. Chính cái sự lấp lửng đó đã tạo nên một lời tiên tri lạnh gáy cho cuộc đảo chính Tổng thống Ngô Đình Diệm năm 1963. Trong sấm truyền có câu nhất mộc dị. Các bạn nhìn vào cấu trúc chữ Hán này xem. Đây giống hệt như một trò chơi xếp hình chữ vậy. Chữ nhất đặt đè lên chữ mộc rồi ghép thêm chữ dị vào. Giáp lại toàn bộ, chúng ta có chính xác chữ Dương. Và đoán xem ai là người dẫn đầu cuộc đảo chính năm đó? Vâng, chính là tướng Dương Văn Minh. Sự chính xác về mặt chiết tự này quả thực là không đùa được đâu. Rồi, quay trở lại với sự kiện năm 1975 ban nãy. Sấm ký có đoạn, thanh minh thời tiết hoa tàn, trực đáo dương đầu mã vĩ. Đi sâu vào mặt ngữ văn trong bối cảnh chiến tranh hiện đại, người ta phát hiện ra, thanh minh ứng đúng với thời điểm tháng 4. Hoa tàn chỉ hình ảnh lá cờ hoa của người Mỹ rủ xuống, rút đi. Và mã vĩ, cái đuôi ngựa hay con ngựa chiến trong thời hiện đại thì là gì? Chính là xe tăng thiết giáp đang bao vây thành phố. Quá logic đúng không? Đó chính là lý do vì sao, ngay giữa lúc đất nước đang rối ren nhất, những tạp chí uy tín như Thời Tập lại phải cho đăng tải rầm rộ những lời sấm này. Và đây là điểm mà mọi thứ trở nên cực kỳ thú vị khi nhìn dưới góc độ tình báo khách quan.
Chính xác, cùng một câu thơ đó, cùng một cụm từ đó, nhưng lại được sử dụng đồng thời bởi hai phe tình báo đối lập hoàn toàn để phục vụ cho chiến tranh tâm lý của riêng họ. Một bên thì diễn giải nó như một phép màu có sức mạnh can thiệp để cứu vớt Sài Gòn, trong khi bên kia lại dùng nó làm bằng chứng thép cho sự tất yếu của một kỷ nguyên mới. Lời của vị hiền triết đã bị vũ khí hóa từ mọi phía. Nó chứng minh rằng sức mạnh của những văn bản này vượt xa rất nhiều so với ý nghĩa văn học thông thường. Vậy tóm lại, điểm mấu chốt sâu sắc nhất mà Nguyễn Bình Khiêm để lại là gì? Đó chính là con số này. Một chu kỳ 500 năm được dự báo sẽ đánh dấu sự trỗi dậy và bước ra vũ đài toàn cầu của cả một quốc gia. Thử làm một phép tính toán học đơn giản trên trục thời gian của ông nhé. Kể từ khi Trạng Trình qua đời vào năm 1585, nếu cộng thêm mốc 500 năm, chúng ta sẽ rơi vào mốc khoảng năm 1985. Trùng khớp với câu sấm, Hồng Lam ngũ bách nghênh thiên hạ, có nghĩa là đất Hồng Lam sau 500 năm sẽ hân hoan chào đón thiên hạ. Và các bạn thấy đấy, quy luật này lại khớp một cách hoàn hảo đến khó tin với công cuộc đổi mới, mở cửa kinh tế của Việt Nam, cũng như quá trình bình thường hóa quan hệ ngoại giao toàn cầu rơi vào đúng giai đoạn 1985 đến 1991. Đi đến phần 3, những lời sấm chưa có lời giải của chu kỳ thế kỷ 21. Giờ thì hãy kéo sự tập trung của chúng ta về ngày hiện tại. Điểm khiến chúng ta phải thực sự suy ngẫm là sấm Trạng Trình không hề đóng lại ở quá khứ. Nó vẫn đang chứa đựng những dự báo hoàn toàn sống cho tương lai ngay trước mắt chúng ta. Có một chu kỳ khí tượng cực kỳ khắc nghiệt được Sấm Ký nhắc đến, đó là rồng thời chết lụt, rắn thời chết khô. Hãy nhìn lại năm Thìn 2024 vừa qua xem, chúng ta đã tận mắt chứng kiến những trận lũ lụt, những cơn siêu bão với lượng mưa kỷ lục tàn phá khủng khiếp như thế nào. Điều này tự nhiên làm dấy lên một dấu hỏi cực lớn cho năm Tỵ 2025 sắp tới. Liệu lời dự báo về những trận hạn hán khốc liệt có đang trực chờ lặp lại theo đúng quy luật tuần hoàn này hay không? Nghĩ đến thôi đã thấy sởn gai ốc rồi. Vượt ra ngoài những biến động thời tiết, các văn bản cổ này còn chỉ đích danh một khung thời gian cực kỳ mang tính sống còn sắp tới, giai đoạn 2026-2030. Thời kỳ này được gọi là hội ngộ minh sư. Nghĩa là sao? Nó nhấn mạnh rằng để sống sót qua được sự hỗn loạn mang tính toàn cầu sắp tới, nhân loại cần một sự chuyển dịch khổng lồ. Sức mạnh cơ bắp, súng đạn hay quyền lực vật chất thuần túy sẽ không còn là chìa khóa nữa. Mà thay vào đó, sự thức tỉnh về tri thức, sự điềm tĩnh và khả năng lãnh đạo dựa trên sự minh triết mới chính là con đường duy nhất để tồn tại. Để bóc tách rõ hơn về kỷ nguyên này, giai đoạn sắp tới sẽ chứng kiến sự quay trở lại mạnh mẽ của trí tuệ truyền thống phương Đông, nhưng được áp dụng dưới lăng kính của khoa học và logic đa chiều. Xã hội sẽ vô cùng khát khao và tất yếu sẽ xuất hiện những nhà tư tưởng mới, những bộ óc dùng trí tuệ để hành đạo nhằm giải quyết các cuộc khủng hoảng lớn của thế giới. Đó là lý do tại sao việc hiểu được những chiến lược sinh tồn 500 năm tuổi này lại có giá trị lớn lao ngay lúc này. Nó giúp chúng ta nhận diện được thời cuộc, biết thế đứng và quan trọng nhất là không rơi vào hoảng loạn trước những chấn động toàn cầu. Và để chốt lại bài phân tích cực kỳ thú vị này, mình xin để lại cho các bạn một câu hỏi mang đầy tính khiêu khích từ Sấm Trạng Trinh. Ẩn long vô sự, kiến long tại điền. Đại ý là những bậc hiền tài thực sự sẽ chỉ xuất hiện khi thời đại thực sự cần đến họ. Vậy thì, dựa cái vòng lặp có vẻ như đầy hỗn loạn của lịch sử hiện tại, liệu những người mang khả năng lãnh đạo minh triết mà Trạng Trình đã hứa hẹn từ tận 5 thế kỷ trước có đang âm thầm chuẩn bị xuất hiện hay không? Câu trả lời có lẽ đang nằm ngay ở tương lai rất gần phía trước, và dĩ nhiên nằm ở cả sự tĩnh tâm chuẩn bị của chính chúng ta nữa. Hẹn gặp lại mọi người ở những bài phân tích sâu sắc tiếp theo.